Cát Bà thành thực mà nói không phải là bãi biển xuất sắc so với các bãi biển ở Việt Nam. Tuy nhiên nếu bạn ở miền Bắc muốn tìm một nơi không quá xa cho việc di chuyển, có biển, có rừng, có đủ các dịch vụ ăn uống phong phú và tiện lợi thì chắc không nơi nào phù hợp hơn Cát Bà. Đặc biệt, trong những năm gần đây, sự góp mặt của các thương hiệu khách sạn 5 sao nổi tiếng tại hòn đảo này đã giúp Cát Bà càng trở nên hấp dẫn hơn cho các kỳ nghỉ ngắn ngày. Vậy bạn nên ở đâu khi tới Cát Bà? Di chuyển đến Cát Bà sao cho dễ dàng và tiện lợi? Hãy xem đến cuối video để có những thông tin hữu ích cho chuyến đi của mình nhé. Thứ nhất, nếu bạn muốn chọn khách sạn 5 sao xịn nhất, hot nhất ở Cát Bà thì chắc chắn đó là Flamingo và M Gallery Cát Bà. Hai khách sạn này nằm ngay cạnh bãi tắm Cát Cò 123 và có tầm view nhìn thẳng ra vịnh Lan Hạ. Có thể nói, đây là vị trí đắt giá nhất Cát Bà khi không chỉ giúp bạn có view mãn nhãn ngay từ phòng ngủ và còn giúp bạn một bước xuống biển cực kỳ dễ dàng, tiện lợi mà không cần đi bộ hay thuê xe điện di chuyển. Hotel Pearl de Orient Cát Bà nằm trong chuỗi bộ sưu tập của khách sạn 5 sao mang thương hiệu M Gallery. Vì thế, khách sạn này thường được gọi với một cái tên ngắn gọn hơn là M Gallery Cát Bà. Với những ai đã từng nghỉ dưỡng tại các khách sạn thuộc bộ sưu tập M Gallery như Hotel de la Coupole Sapa hay Legacy Yên Tử, sẽ dễ dàng nhận ra điểm chung tại các khách sạn này là vị trí đắc địa cộng với thiết kế mang tính bản địa. Như cái tên của khách sạn, lấy cảm hứng từ hòn ngọc Viễn Đông, khách sạn được thiết kế mang phong cách Đông Dương với những gam màu trầm, xen với kiểu gạch bông cổ điển và mang các chi tiết mang đậm nét hoài cổ. Từ sảnh lễ tân tới nhà hàng, hành lang tới các khu vực chung, mặc dù nhỏ nhưng được thiết kế rất chỉn chu, tỉ mỉ, tiện lợi cho việc di chuyển và luôn sạch sẽ. Với những ai đã từng đi các khách sạn 5 sao thì có thể có chút hụt hẫng khi tới M Gallery vì khách sạn này không quá lớn. M Gallery chỉ có 121 phòng, thiết kế kiểu building. Phòng của mình là hạng thấp nên khá nhỏ và không có bồn tắm. Đó cũng là hai điều duy nhất mình cảm thấy chưa hài lòng. Còn lại tất cả mọi thứ khác đều khá là ổn. Điều mình đánh giá cao nhất về phòng là tất cả các hạng phòng ở đây đều có ban công view rất đẹp. Ngoài ra, các đồ dùng được trang bị rất đầy đủ và chỉn chu. Dầu gội, sữa tắm, dưỡng thể có mùi thơm rất dễ chịu. Ngoài trà và cà phê tiêu chuẩn thì khách sạn còn được tặng 2 lon nước ngọt trong mini bar. Tuy nhiên, đây mới là lý do quan trọng mà bạn nên cân nhắc lựa chọn M Gallery cho kỳ nghỉ của mình. Thứ nhất, bể bơi không quá lớn nhưng ít người và sạch sẽ. Khách sạn có 2 bể bơi chính. Các bể bơi đều có một bể sục thư giãn ngay bên cạnh nên rất phù hợp với gia đình đi có trẻ em hoặc người lớn tuổi không biết bơi. Thứ hai, như mình đã nói ở trên, cả Flamingo và M Gallery chỉ bước một bước là tới biển. Do vậy khi ở đây, các bạn dễ dàng di chuyển từ bể bơi ra biển cực kỳ tiện lợi. Tuy nhiên, vị trí và địa hình của M Gallery giúp rào bảo vệ hiệu quả hơn. Do vậy, mặc dù nằm ngay cạnh bãi biển tắm chung, nhưng bạn vẫn có sự riêng tư và thoải mái. Thứ ba, với số lượng phòng và khách ít nên các bạn được khách sạn quan tâm và chăm sóc kỹ càng hơn, mà quan trọng hơn là cảm giác nghỉ ngơi, thư giãn và không cảm thấy quá đông đúc xô bồ. Tất nhiên, với những điều đó thì giá của M Gallery khá là cao hơn so với Flamingo. Lựa chọn thứ hai mà bạn sẽ tham khảo ngay tiếp theo đây. Phòng mình đặt bên Flamingo cũng là hạng phòng thấp, Deluxe View núi. Tuy nhiên, điều đó không làm mình thất vọng vì phòng rộng, đẹp và sạch sẽ. Mặc dù không có ban công, nhưng các cửa lớn hết cỡ và view núi xanh mát. Các tiện nghi không chu đáo như M Gallery, nhưng may mắn là phòng của mình có bồn tắm. Ngoài phòng thì điều mình đánh giá cao nhất ở Flamingo là khách sạn có nhiều góc sống ảo đẹp. Flamingo gồm 3 tòa nhà được kết nối với nhau bằng 2 cây cầu. Khu vực cầu mây với 2 sân hướng ra biển không chỉ là nơi có thể thưởng thức vẻ đẹp của biển và rừng Cát Bà từ trên cao mà còn giúp du khách có những bức hình sống ảo tuyệt đẹp. Ngoài ra, nhà hàng của Flamingo cũng gây ấn tượng với tầm nhìn rộng ra vịnh. Với quy mô lớn lên tới 1.200 phòng và nhiều khu vực rộng phù hợp với tổ chức sự kiện lớn và mức giá hợp lý hơn thì theo mình Flamingo là lựa chọn ưu tiên cho các khách tầm trung và đặc biệt là các đoàn đông. Tuy nhiên do số lượng khách hàng bên Flamingo đông nên bạn sẽ không có cảm giác được chăm sóc chu đáo, thậm chí mình không thể có một chỗ để ngồi trong khi đợi check-in và check-out. Để không phải đợi lâu, mình tự kéo vali về phòng. Phòng của mình thiếu khăn, áo choàng, mặc dù điều này đã được lễ tân dặn dò trước là một số vật dụng có thể bị thiếu và mình có thể gọi bộ phận buồng phòng để mang thêm. Khi di chuyển, mặc dù có tới 6 thang máy nhưng thời gian chờ đợi thang khá lâu và số người trong thang đông khiến đôi lúc mình cảm thấy như đang đi lên trong một tòa chung cư chứ không phải đang đi nghỉ dưỡng. Khu vực bể bơi thiết kế ngay bên dưới vách đá và có nhiều cây nên rất khó giữ bể luôn sạch sẽ. Bể bơi thiết kế kiểu đá sần và lồng bể mặc dù không sâu nhưng thiết kế trồi sụt khó đoán nên có cảm giác không an toàn và thoải mái. Ngoài ra, sự ngăn cách giữa Flamingo với bãi tắm chung không được rõ ràng và số lượng khách lớn nên có cảm giác đông đúc và xô bồ. Tuy nhiên, nếu như bạn là người không quá khắt khe thì Flamingo vẫn là lựa chọn tốt khi đáp ứng được nhiều yếu tố như phòng đẹp, bể bơi riêng, gần biển, nhiều góc sống ảo và giá mềm hơn. Về đồ ăn, mặc dù thực đơn của M Gallery không quá nhiều món nhưng chất lượng hơn Flamingo, thậm chí theo như cá nhân mình đánh giá thì ngon hơn so với các khách sạn 5 sao mình từng đến. Mình ở M Gallery vào ngày cuối tuần nên phải dùng một buffet buổi tối bắt buộc
với giá 1,1 triệu trên người lớn, không bao gồm đồ uống. Giá khá cao, tuy nhiên được thưởng thức hải sản tươi sống. Ở Flamingo cũng có gói combo gồm phòng vào bữa trưa hoặc bữa tối, tuy nhiên không bắt buộc. Bạn có thể tham khảo thêm nếu bạn muốn ăn luôn tại khách sạn mà không phải di chuyển ra ngoài dùng bữa. Về di chuyển, đây có lẽ là nỗi ám ảnh với những ai đã từng tới Cát Bà. Nhiều người đi về nói 10 năm nữa mới quay lại. Tuy nhiên việc đi lại Cát Bà bây giờ khá nhanh và tiện. Mình đi bằng xe limousine, xe đón từ nhà tới bến Phà Gót, sau đó đi cano từ Phà Gót sang tới bến Cái Viềng, rồi sau đó đưa về khách sạn. Tổng thời gian di chuyển mất khoảng 3 tiếng và không phải chờ đợi lâu. Hoặc bạn cũng có thể tham khảo đi xe từ Hà Nội tới ga Phú Long rồi đi cáp treo sang Cát Bà. Tuy nhiên khi di chuyển bằng cano hay cáp treo thì chỉ phục vụ chuyển người. Do vậy, nếu bạn muốn mang phương tiện cá nhân sang Cát Bà thì bắt buộc phải chờ di chuyển bằng phà và sẽ mất thời gian chờ phà khá lâu, đặc biệt vào dịp cuối tuần. Về phương tiện di chuyển trên Cát Bà thì có khá là nhiều phương tiện, ví dụ như xe điện, taxi hay xe ôm. Chi phí di chuyển bằng xe điện là 10.000 trên một khách. Đối với những đoàn đông thì gọi xe khá nhanh, nhưng với những đoàn ít như mình, chỉ có 2 ghế thì tìm xe cũng khá khó, nên nếu đi ít người thì các bạn có thể di chuyển bằng xe ôm. Hy vọng những thông tin trên sẽ giúp bạn lựa chọn khách sạn cũng như phương tiện di chuyển phù hợp. Và cuối cùng, nếu các bạn thấy thích video, đừng quên bấm like. Đó cũng là cách để YouTube hiểu rằng video này hữu ích và phân phối nó tốt hơn với những người khác. Ngoài ra, đừng quên nhấn subscribe để nhận thêm thông báo về những video du lịch mới nhất của kênh nhé.